Xin chào các bạn đã trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Trộn trứng sống vào thịt ba rọi, cách làm mới lạ và đơn giản nhưng giúp cho món ăn của mình vừa giòn vừa thơm, lại ngấm đều gia vị. Thử cùng vào bếp làm món ăn này vừa lạ vừa quen, chắc chắn bạn sẽ không thất vọng đâu. Các bạn có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu để thực hiện món này ở cuối video hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Ở đây mình có một miếng thịt ba rọi 1 kg. Các bạn chọn thịt ba rọi rút xương để phần thịt và mỡ được phân bố đều, ăn không bị ngán ha. Mình cắt đôi miếng thịt ra. Sau đó đem đi áp chảo nè. Áp chảo giúp phần da heo săn lại, dễ cắt hơn ha. Bây giờ mình cắt nhỏ thành miếng vừa ăn. Các bạn cắt thành những miếng vuông cỡ bầu diêm, có độ dày khoảng 1 cm ha. Đánh tan 2 quả trứng nè. Sau đó cho trứng trực tiếp vào thịt. Đảo đều để đảm bảo là trứng áo đều thịt nha. Tiếp theo đến áo bột năng nè. Mỗi lần các bạn cho 2 muỗng bột năng vào thịt, đảo đều. Và cho thêm bột năng vào cho đến khi thịt ráo và áo đều bột. Đừng cho quá nhiều bột năng vào một lúc nha. Áo vừa đủ như thế này là được rồi nè các bạn. Bây giờ mình đem thịt đi chiên ha. Đợi dầu nóng thì mình cho thịt vào chiên. Chiên cho đến khi thịt vàng đều hai mặt như thế này thì mình vớt ra để cho ráo dầu. Tiếp theo mình sẽ đi làm nước sốt. Trước tiên mình băm nhuyễn tỏi và hành tím. Bây giờ mình pha sốt nước mắm nè. 2 muỗng canh đường. Cho vào đây 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh tương ớt, 1/4 muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng cà phê bột nêm, 1/4 muỗng cà phê ớt bột paprika, 4 muỗng canh nước. Khuấy đều lên cho tan gia vị. Mình dùng một cái chảo sâu lòng như thế này để đảo cho nó dễ ha. Cho vào chảo khoảng 1 muỗng canh dầu ăn, cho hành tím và tỏi vào phi thơm. Sau đó thì mình cho phần nước sốt đã pha vào chảo nè. Để lửa vừa, đun cho nước sốt nó hơi sôi lên. Sau đó thì mình trút hết phần thịt chiên vào. Đảo liên tục và đều tay cho đến khi thịt nó áo đều hết nước sốt. Để lửa nhỏ vừa và mình đảo đều. Rim cho đến khi nước sốt thấm hết vào thịt như thế này là được rồi. Mình tắt bếp luôn. Wow, món thịt chiên giòn sốt nước mắm thơm lừng luôn các bạn ơi. Món này mà ăn với cơm nóng thì rất là bắt luôn. Phần thịt giòn, béo béo, độ mặn ngọt của thịt đậm đà vừa phải. Thêm mùi thơm của tỏi của hành với nước mắm vô cùng hấp dẫn. Lớp bên ngoài giòn xốp lạ miệng nhờ lớp trứng áo. Cũng nhờ lớp này mà gia vị áo rất đều xung quanh. Làm món này cho bữa cơm gia đình vừa nhanh gọn lại ngon lắm. Chúc các bạn thành công nhé. Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Món thịt ram rất ngon, nhưng nếu nó đã quá quen thuộc khiến bạn nhàm chán thì hãy cùng mình thử cách làm hoàn toàn mới này nha. Không cần ướp thịt, không cần dầu, nguyên liệu đơn giản ai cũng tìm được nhưng thành phẩm chắc chắn sẽ chinh phục bạn. Các bạn có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu để thực hiện món này ở cuối video hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Mình dùng ở đây là 800 g thịt ba rọi. Khổ thịt này mình cắt bớt cho nó vừa với chảo nha. Rồi mình cắt thành 3 miếng như vậy.
Bề ngang khoảng từ 5 đến 6 cm, có thể cắt lớn hơn tùy theo ý thích các bạn ha. Tiếp theo thì mình sẽ áp chảo cái phần thịt này. Cho thịt vào chảo và mình mở lửa vừa thôi ha. Chảo nóng lên thì thịt sẽ tự ra mỡ. Khi thấy thịt săn lại và nó vàng xém mặt như thế này là được rồi nè các bạn. Mình tạm tắt bếp và cho gia vị vào, gồm có 1 muỗng canh sốt ướp thịt nướng. Mình dùng loại ly kim ki nha. Các bạn có thể dùng loại khác cũng được. 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng canh đường, 1 muỗng canh nước màu đường, 1 muỗng canh tương ớt. Sau đó thì mình cho vào một chai bia 350ml. Mình dùng bia Ken nha. Các bạn dùng loại nào cũng được ha. Cho hành, tỏi, gừng và ớt vào luôn. Mở bếp mình nấu sôi. Các bạn nhớ hớt bọt ha. Sau đó mình đậy nắp lại và ninh cho thịt nhanh mềm. Để lửa vừa nha. Sau 20 phút các bạn mở nắp và mình trỡ thịt ha. Hạ lửa dưới trung bình và tiếp tục rim cho gia vị thấm từ từ vào thịt. Bây giờ mình sẽ không đậy nắp nữa và tiếp tục rim cho cái lượng nước này bốc hơi bớt. Sau 15 phút nữa thịt đã mềm và lượng nước bia đã bốc hơi, chỉ còn lại lượng gia vị trong chảo thôi các bạn. Nên lúc này các bạn nhớ trỡ thịt và hạ lửa thật nhỏ. Mình ninh thêm 5 phút nữa là được nha. Như vậy là được rồi nè, mình tắt bếp luôn ha. Như vậy mình đã hoàn thành xong món thịt ram bia đơn giản, thơm lừng, không cần ướp vẫn thấm ngon. Nhìn hấp dẫn chưa nè các bạn. Mình cắt thịt ra miếng mỏng cỡ chừng 3 ly để dễ ăn ha. Nước sốt còn lại các bạn có thể rưới lên thịt cho đậm đà nè. Mình thử một miếng để chia sẻ cảm nhận nha. Thịt mềm nhưng vẫn giữ được độ dai giòn, mùi rất thơm, vị mặn vừa phải, pha ngọt nhẹ. Món này mình ăn với cơm nè, cuốn bánh tráng hoặc làm món nhâm nhi kèm với một ít đồ chua là hết ý. Mình thì thích ăn với bánh mì, ngon khỏi chê luôn các bạn ơi. Các bạn thử ram thịt theo cách này sẽ không làm các bạn thất vọng đâu nha. Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Có bao giờ bạn sử dụng nước coca theo cách này chưa? Đổ nó trực tiếp vào thịt để ướp, rồi đem đi nướng, ngon bất ngờ luôn. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn một cách ướp thịt mới. Chỉ 10 phút chuẩn bị, các bạn sẽ có ngay món thịt nướng, thịt chiên hoặc thịt ram lên màu rất đẹp, mùi vị thơm ngon tuyệt vời cho cả nhà. Nào chúng ta cùng bắt đầu thôi. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Hôm nay mình sử dụng 1 kg thịt ba rọi. Phần ba rọi này đã được lọc da. Các bạn chọn phần ba rọi rút sườn sẽ ít mỡ và nhiều nạc hơn ha.
Bạn nào không thích ăn mỡ nhiều, mình có thể chọn thịt nạc vai nha các bạn. Thịt này đã rửa sạch với muối và giấm, để ráo hoặc là thấm khô với giấy bếp nha. Sau đó thì mình cắt thịt thành những khối hộp nhỏ như thế này. Cho thịt vào thố để ướp ha. Cắt hành tỏi. Cho vô cối giã nhuyễn. Thêm 2 muỗng nước. Rồi mình vắt lấy nước hành tỏi nha. Với 1 kg thịt, mình ướp vào đây 100 ml nước coca. Coca sẽ giúp món thịt nướng mềm thơm hơn và lên màu đẹp nữa. 1 muỗng canh dầu hào. 2 muỗng canh nước tương. 1 muỗng canh mật ong. 1 muỗng cà phê hạt nêm. Thêm 1 muỗng cà phê mè rang. Cuối cùng thêm 2 muỗng cà phê bột ớt paprika. Trộn đều lên. Mình ướp thịt ít nhất là 1 tiếng nha. Có thể bảo quản trong tủ lạnh cho an toàn. Thịt đã ướp xong, bây giờ mình xiên thịt vào những que xiên như thế này. Mình xiên từ 3-4 miếng thịt vào que như thế này là được nha các bạn. Thịt cắt vuông nên khi xiên rất dễ, tạo hình vuông vức rất đẹp nè. Bây giờ mình đem đi nướng. Phần nước ướp còn lại các bạn đừng có bỏ nha. Mình giữ lại để quét lên mặt thịt lúc nướng, sẽ giúp thịt mềm và không bị khô, lên màu đẹp nữa nha. Các bạn có thể nướng bằng lò than hoặc là nồi chiên không dầu, hay là chiên áp chảo đều ngon nha. Với nồi chiên không dầu, mình nướng ở 350 độ F, tương đương 180 độ C. Nướng trong khoảng 10 đến 15 phút. Mình nhớ canh để trở mặt thịt nha các bạn. Quét nước sốt ướp lên ha. Nướng đến khi thịt chín vàng như vậy là được rồi nè. Hoặc các bạn có thể chiên áp chảo như thế này cũng ngon lắm. Cho vào chảo một ít dầu rồi mình chiên ở lửa nhỏ vừa. Lật trở đều cho thịt chín vàng. Chín vàng ngon quá các bạn ơi. Mình dọn ra đĩa và dùng thôi. Ăn kèm với bún hay cơm đều ngon. Thêm rau sống ăn kèm, cuốn bánh tráng hay ăn với nước mắm chua ngọt cũng hợp lắm nè. Rắc thêm ít mè cho thơm và bắt mắt hơn. Thịt xiên nhìn hấp dẫn chứ nè các bạn. Bên ngoài vàng nâu bắt mắt lại rất thơm. Khi ăn vào, phần thịt mỡ được nướng săn giòn. Phần thịt nạc thấm gia vị vừa ăn, rất mềm không hề bị khô nha. Ngon lắm các bạn. Cách ướp này vừa nhanh chóng lại đơn giản phải không nào? Cùng vào bếp làm ngay món ăn đổi vị cho cả nhà nha. Bảo đảm cả nhà sẽ tấm tắc khen luôn đó. Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta đổ sữa tươi vào thịt như thế này. Sau đó nấu thịt theo cách đặc biệt này của mình nha. Thành phẩm thịt vừa mềm thơm, vừa thấm vị. Có thể nói là ngon hơn thịt hộp luôn. Ăn không cũng ngon. Ăn bánh mì với cơm với bún lại càng hấp dẫn. Cách làm rất đơn giản. Chi tiết cách làm mình sẽ chia sẻ ngay sau đây. Mời các bạn xem qua video. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để làm món này, các bạn chọn thịt nạc vai là ngon nhất. Khi hầm, thịt mềm và không bị khô. Tuy nhiên nếu không thích ăn mỡ thì các bạn có thể chọn thịt thăn heo cũng mềm và ngon lắm. Các bạn rửa thịt với muối và giấm pha loãng rồi để cho thật ráo nước nha. Bước sơ chế tiếp theo mình sẽ cho sữa tươi vào ngâm giúp thịt thơm hơn khi hầm. Mình dùng 500 ml sữa tươi không đường đổ ngập mặt thịt. Nếu không có sữa tươi, các bạn dùng 3 muỗng canh sữa đặc pha với 500 ml nước ấm để thật nguội rồi mới ngâm ha. Mình ngâm thịt từ 30 đến 40 phút cho thịt đủ ngấm nha. Trong thời gian chờ thì mình sơ chế hành tỏi nha các bạn. Mình cắt củ hành tây này thành khoanh dày 2,5 cm để mình lót đáy nồi.
Hành tím và tỏi thì mình băm nhuyễn ra. Một phần nữa thì các bạn giã sơ để vắt lấy nước. Còn lại một phần nữa mình để làm sốt nha. Sau đó mình đem thịt đi rửa cho thật sạch rồi dùng khăn giấy lau khô nước ha. Tiếp theo mình ướp thịt nè. Với 1,5 kg thịt, mình cho vào đây 1 muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê bột nêm, 2 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh nước hành tỏi. Mình nên ướp nước hành tỏi cho dễ ngấm hơn nha các bạn. Với lại khi áp chảo thịt sẽ không bị cháy nha. 1 muỗng canh rượu nấu ăn hoặc là rượu trắng giúp thịt thơm hơn. Dùng tay trộn đều lên. Mình để ít nhất là 20 phút cho thịt đủ ngấm nha các bạn. Tiếp theo cho vào chảo 3 muỗng canh dầu. Cho hành tây vào áp chảo sơ cho hành thơm. Sau đó mình xếp qua nồi. Mình lót hành dưới đáy nồi như vậy thịt sẽ không tiếp xúc trực tiếp đáy nồi, dễ bị xích đáy nồi nha các bạn. Đồng thời hành tây sẽ giúp thịt thơm và ngọt nước hơn. Kế đến mình cho tỏi tép vào mình chiên sơ luôn. Mình dùng 50g tỏi nha. Chiên thơm rồi sau đó mình cho vào nồi. Còn lại dầu trong chảo thì tiếp tục cho thịt vào chiên nè. Các bạn chiên và trở thịt cho đều ha. Nếu thích cách mình làm, nhớ bấm like. Nếu video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super 10 hình trái tim bên dưới video. Thịt từ từ săn lại nè. Và mình chiên thêm một chút xíu nữa để cho thịt vàng xém cạnh như vậy là được ha. Mình vớt ra rồi xếp thịt vào nồi. Tỏi lúc nãy mình cho lên mặt nha. Tiêu hạt thì các bạn nhớ rang thơm rồi mình cho vào luôn. Cho vài cái lá bay leaf nữa cho thơm ha. Sử dụng lại chảo này, mình cho vào đây hành tỏi còn lại vào phi lên cho thơm. Cho vào hơn nửa chén sốt cà chua 150g. Xào lên cho thơm. Nêm gia vị gồm có 1 muỗng cà phê muối, 2 muỗng canh bột nêm gà, 2 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê bột ngọt. Món này mình không dùng nước mắm nha các bạn. Khuấy cho tan gia vị. Khi sốt sôi lại thì mình đổ hỗn hợp vào nồi thịt. Trộn đều cho thịt thấm sốt. Ướp khoảng 10 phút. Sau đó thì mình cho vào nồi 600ml nước dừa tươi và 700ml nước lọc. Lưu ý, nếu kho với nồi áp suất điện, lượng nước không bốc hơi như là kho bình thường, nên các bạn giảm lượng nước lại ha. Nồi của mình là nồi gang tráng men. Nồi này rất nóng, hầm thịt nhanh mềm hơn là nồi bình thường. Các bạn có thể hầm với nồi bình thường hoặc là nồi áp suất điện đều được ha. Mở lửa lớn cho nước nhanh sôi. Mình hớt bọt cho sạch nè. Sau đó đậy nắp lại và hạ lửa dưới trung bình để nấu nha. Cứ mỗi 10 phút các bạn mở nắp cho nước thoát hơi bớt và mình trở thịt luôn ha. Rồi tiếp tục đậy nắp lại và hầm thịt. Nồi thịt hầm của mình đã được 1 tiếng 15 phút rồi các bạn. Mình mở nắp ra nè. Wow, thơm quá. Mình thử lại nè. Rất là vừa luôn. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Pha bột năng với nước hòa tan. Và mình cho từng muỗng vào nước lèo nha. Khuấy đều cho bột chín. Nước nó có độ sánh nhẹ là được. Mình cho ra đĩa rắc một chút tiêu nữa cho dậy mùi. Cho nhánh ngò rí nữa nè.
Màu hồng tự nhiên của sốt cà cùng với gia vị vừa đủ tạo nên món thịt thật là thơm ngon. Mình vẽ ra cho các bạn xem nè. Thịt rất mềm, mình vẽ ra từng xớ rất dễ dàng luôn á. Vị mặn vừa phải nên mình có thể ăn không cũng được, hậu ngọt và thơm lắm. Hương vị giống như thịt hộp nhưng đậm đà thơm ngon hơn đó nha. Món này ăn với bánh mì là hợp nhất. Nước sốt có độ sánh nhẹ, béo thơm, chấm bánh mì là hết ý. Ngoài ra các bạn có thể ăn với cơm, với bún tươi đều hấp dẫn. Các bạn thử hầm thịt theo cách của mình để cảm nhận hết vị ngon của nó. Chúc các bạn thành công! Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Đây là cách làm thịt ngâm nước mắm mà mình mới được biết nè các bạn. Cứ ngâm thịt sống trực tiếp như vậy nè. Rất là ngạc nhiên với thành phẩm cho ra thơm ngon và hấp dẫn hơn rất nhiều với cách ngâm truyền thống. Và hơn nữa là thời gian bảo quản được rất là lâu luôn. Nếu các bạn tò mò muốn biết cách làm chi tiết thì xem hết video này rồi cùng mình thực hiện ngay nha. Mình dùng thịt ba rọi để ngâm sẽ ngon hơn vì có vừa nạc vừa mỡ, giúp thịt không bị khô cứng đó các bạn. Mình nên chọn mua thịt dày thì thành phẩm thịt sẽ đẹp hơn nha các bạn. Thịt này mình đã rửa sạch với muối và giấm và để thật là ráo nước. Mình cắt miếng thịt này làm đôi, bề ngang khoảng 4 đến 5 cm ha. Mình cho qua để ướp luôn nè. Với 1,5 kg thịt, mình cho vào đây 1 muỗng cà phê muối khoảng 4 g. Mình dùng muối hồng nha, bạn có thể dùng muối trắng cũng được. Rắc đều lên như thế này. Tiếp theo thì mình cho vào 1 muỗng canh rượu trắng. Nếu không có thì các bạn dùng rượu nấu ăn cũng được ha. Dùng tay xoa đều lên bề mặt thịt như vậy. Mình chỉ ướp sơ như vậy thôi các bạn, giúp cho thịt được sát khuẩn trước khi ngâm gia vị nha các bạn. Các bạn để thời gian là từ 15 đến 20 phút là được. Để đây mình đi chuẩn bị để nấu nước ngâm thịt nha các bạn. Nếu muốn cho nước ngâm được thơm ngon, mình có dùng một số nguyên liệu thơm. Liều lượng mình có ghi trên màn hình và dưới phần mô tả của video. Các bạn xem nha. Bây giờ mình cho vào nồi 700ml nước mắm, 300g đường, và 600ml nước. Khuấy cho tan đường và mình mở lửa nhỏ nấu cho sôi nha. Và cho vào đây lượng quế, hồi, tiêu hạt. Khi thấy nước mắm sôi nhẹ khoảng 2 phút, các bạn vớt sạch bọt. Và mình cho sôi thêm khoảng 1 phút nữa rồi mình tắt bếp. Cuối cùng thì mình cho vào gừng, tỏi, ớt, tiêu hạt. Khuấy đều, để ở đây mình chờ hỗn hợp nguội nha các bạn. Bây giờ hỗn hợp nước ngâm đã nguội rồi thì mình cho hết vào khay thịt đã ướp lúc nãy. Nếu nước ngâm không ngập được mặt thịt thì các bạn nên trở thịt thường xuyên, khoảng 3 tiếng trở một lần để thịt được ngấm đều nước ngâm nhé. Hoặc là các bạn cho vào thố đựng nhỏ hơn để lượng nước ngâm đủ ngập được mặt thịt. Cái khay đựng này hơi lớn đó nên mình chịu khó trở vậy ha. Mình đậy nắp lại bảo quản và sẽ để khoảng 48 tiếng, khoảng 2 ngày 2 đêm để thịt đủ ngấm nha. Bảo quản ở nhiệt độ phòng là được và tránh ánh nắng mặt trời trực tiếp nha các bạn. Sau 48 giờ thì mình lấy thịt ra để xếp vào vỉ. Mình mang thịt đi sấy nha. Các bạn không có lò sấy thì có thể treo thịt lên phơi dưới ánh nắng trực tiếp trong 2 đến 3 ngày nắng to. Khi thấy thịt khô dẻo lại là được. Nếu phơi ngoài trời thì các bạn nhúng thịt qua rượu trắng đều trên bề mặt thịt giúp diệt khuẩn và tránh côn trùng bao vào nhé. Giống như mình phơi lạp xưởng vậy đó các bạn. Phần nước ngâm còn lại thì các bạn nấu sôi lại, chờ nguội và mình bảo quản trong hũ. Mình sẽ ngâm được thêm từ 1 đến 2 lần ngâm nữa nha. Khi nấu lại thì các bạn cho thêm 1/3 lượng nước trong công thức để bù lại lượng nước đã bốc hơi là được ha. Bây giờ mình cho thịt vào lò sấy ở nhiệt độ 131 độ F, khoảng 55 độ C trong 8 tiếng.
Lưu ý là trong quá trình sấy, các bạn nhớ trở thịt cứ mỗi 2 tiếng các bạn trở một lần để thịt được khô đều ha. Sau 8 tiếng mình đã sấy xong rồi nè. Thịt trở nên khô lại và dẻo như vậy nè các bạn. Phần mỡ trong lại, nạc thì màu nâu sậm như vậy. Cảm giác thịt khô không còn nước bên trong nữa là được ha. Màu thịt cũng đẹp hết các bạn. Thịt khô mà vẫn còn độ dẻo nha. Muốn bảo quản lâu thì các bạn cứ để nguyên miếng thịt như vậy, bọc ráp hoặc mình đựng vào hộp nhựa, cho vào ngăn mát tủ lạnh. Mình dùng được 1 tháng. Bảo quản tủ đông đúng cách, đúng nhiệt độ được hơn 1 năm đó các bạn. Lát nữa mình hướng dẫn sau ha. Thịt này các bạn có thể hấp hoặc là chiên lên ăn ngon lắm, hoặc xào với rau củ cũng rất là hấp dẫn. Bây giờ mình đem thịt chiên nha. Cho vào chảo một chút xíu dầu ăn thôi. Cho thịt vào mình chiên ở mức lửa thật nhỏ, đậy kín nắp. Sau 6 phút thì các bạn mở nắp, trở thịt và mình chiên thêm 6 phút nữa. Rồi mình úp phần da, mình chiên trong 3 phút nữa là được. Thịt này trong quá trình sấy thịt cũng đã được chín tái một phần, nên khi chiên lửa nhỏ như vậy đậy nắp giúp thịt chín sâu hơn các bạn, nên các bạn yên tâm ha. Bây giờ nếu có mặt ở gian bếp này các bạn sẽ ngửi thấy mùi rất là thơm luôn. Các bạn cũng có thể xẻ đôi miếng thịt cho mỏng lại rồi các bạn chiên ha. Mình thì để nguyên miếng thịt như vậy để thành phẩm mình được đẹp đó các bạn. Còn nếu không chiên, các bạn cũng có thể cho nước vào nồi, hấp cách thủy trong 15 phút. Xong rồi các bạn chiên sơ lại 2 mặt cho vàng, giúp thịt lên màu đẹp và thơm hơn đó các bạn. Mình xắt phần thịt chiên ra trước nè. Khi cắt thịt ra, mình thấy rõ hơn phần mỡ rất trong. Phần nạc bên ngoài có màu nâu, bên trong hơi hồng nhẹ. Khi ăn mình cảm nhận được rất thơm mùi nước mắm đặc trưng, hòa quyện cùng hương thơm của gừng, tỏi, tiêu hạt, thoang thoảng mùi quế hồi. Thịt thấm đậm đà, vị ngọt tự nhiên của thịt được giữ lại. Vị mặn vừa phải, pha chút ngọt nhẹ, ăn rất là hấp dẫn. Giống như vị của lạp xưởng vậy đó các bạn. Nếu so sánh với các loại thịt ngâm nước mắm truyền thống thì thịt ngâm nước mắm theo kiểu này ngon và hấp dẫn hơn rất nhiều. Ưu điểm của thịt ngâm này là có mùi vị thơm ngon đặc trưng từ hỗn hợp nước ngâm, thịt thấm đậm đà, màu nâu bắt mắt, ăn với cơm, cuốn bánh tráng. Làm món nhâm nhi thì rất tuyệt, càng hấp dẫn hơn nếu được kết hợp chế biến với nhiều món ăn khác như là xào với dưa cải chua, rau củ hoặc làm nhân bánh bao. Đặc biệt là bảo quản được rất lâu không sợ bị hư. Để bảo quản tốt thì các bạn dùng ráp bọc thực phẩm, gói thịt lại, xong rồi gói thêm một lớp giấy nhôm nữa, cho vào ngăn mát tủ lạnh, dùng trong 1 tháng. Bảo quản trong ngăn đông, ở điều kiện tiêu chuẩn không độ ép, nhiệt độ ổn định, bảo quản được hơn 1 năm đó các bạn. Hy vọng với món thịt ngâm này sẽ làm hài lòng các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!